Xin kính chào quý vị và các bạn đến với Toàn cảnh hôm nay. Bản tin phân tích tổng hợp những diễn biến nhanh và chính xác nhất trong 24 giờ qua. Hôm nay, chúng ta cùng phân tích một điểm nóng đang khiến cả khu vực phải dè chừng. Vì sao Campuchia đẩy căng thẳng sang biên giới Lào sau thất bại trước Thái Lan và điều đó có thể kéo Việt Nam vào thế trận an ninh ra sao? Nếu thấy nội dung hữu ích, đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video phân tích tiếp theo. Những ngày cuối năm, biên giới phía Tây Campuchia vẫn còn bụi khói sau các đợt giao tranh với Thái Lan. Quân đội Campuchia rút về, họ mang theo thương tích trên cơ thể và một vấn đề lớn hơn, mất uy tín. Thái Lan có vũ khí tốt hơn, tổ chức tốt hơn và đã đẩy Campuchia rời khỏi nhiều điểm cao quan trọng. Kết quả này tạo ra khoảng trống lớn trong nội bộ chính quyền Campuchia. Hun Manet đối mặt với thực tế đó ngay trong nước mình. Dư luận bàn tán, các tướng lĩnh nghi ngờ năng lực chỉ huy, binh lính bị nợ lương, tinh thần xuống thấp. Đây không phải cảm giác mơ hồ. Khi quân đội thua trận, những con số hiện ra rất rõ, vị trí bị mất, lực lượng phải rút, ngân sách tiêu hao mà không đạt mục tiêu, áp lực đè nặng lên người đứng đầu. Trong bối cảnh đó, Hun Manet không chọn cách ổn định nội bộ. Ông không tập trung trả lương cho binh sĩ. Ông cũng không tiến hành rà soát lại năng lực chỉ huy. Thay vào đó, ông hướng sự chú ý sang phía Bắc, về biên giới với Lào, đặc biệt là khu vực Attapeu. Đây không phải quyết định chiến lược dài hạn. Đây là phản ứng mang tính phòng vệ chính trị. Khi một chính quyền bị coi là yếu, họ thường tìm một đối tượng dễ gây sức ép hơn để chứng minh sức mạnh. Lào, trong suy nghĩ cũ của Phnom Penh, là một nước nhỏ, ít phản ứng quân sự mạnh, thường chọn đàm phán thay vì đối đầu. Năm 2017, Campuchia từng làm điều tương tự. Chỉ với khoảng 5.000 quân, họ đã gây áp lực đủ lớn để khoảng 30 lính biên phòng Lào rút khỏi khu vực tranh chấp. Không có nổ súng lớn, không có phản công rõ ràng. Kịch bản đó khiến Campuchia tin rằng họ có thể lặp lại. Lần này, họ lại đưa xe công binh tiến sát biên giới. Họ dựng chốt, cắm cờ mở đường. Các động thái này diễn ra chậm, lặng lẽ, nhưng rất cụ thể. Mỗi mét đường mở ra là một thông điệp chính trị. Họ tin rằng Lào sẽ tiếp tục nhún nhường. Nhưng Lào năm nay không còn giống Lào của gần 10 năm trước. Sáng sớm ở biên giới Attapeu sương tan dần. Cùng lúc đó, quân đội Lào triển khai lực lượng chủ lực ra tuyến đầu. Không phải văn bản phản đối, không phải công hàm ngoại giao kéo dài. Lần này là quân đội. Xe tăng T-72 MS bắt đầu xuất hiện trên các trục đường đất. Đây là phiên bản nâng cấp, có hệ thống quan sát ban đêm và camera nhiệt. Trong rừng sâu, các tổ hợp pháo phản lực S-5 được bố trí theo đội hình. Tầm bắn của loại pháo này có thể lên tới khoảng 70 km, đủ để tấn công sâu vào khu vực tập trung quân đối phương. Những động thái này không mang tính phô trương. Chúng có mục tiêu rõ ràng, chặn trước khả năng lấn sâu của Campuchia. Lào gửi đi một thông điệp đơn giản. Nếu bị ép, họ sẽ phản ứng bằng sức mạnh quân sự, không chỉ bằng lời nói. Người dân Lào cảm nhận sự thay đổi này rất rõ. Ở các làng ven biên giới, nhiều gia đình từng chứng kiến ruộng đất bị lấn chiếm, đường đi bị kiểm soát, hoặc phải sống trong lo lắng vì các đoàn xe lạ từ phía Nam. Những ký ức đó không xa. Chúng tích tụ thành sự bức bối kéo dài. Lần này, sự bức bối chuyển thành quyết tâm. Người lính Lào đứng gác trên đồi không mang tâm lý hiếu chiến. Họ mang tâm lý tự vệ. Họ hiểu rằng nếu tiếp tục im lặng, sức ép sẽ không dừng lại. Nhún nhường một lần có thể dẫn đến nhún nhường nhiều lần sau đó. Cao trào của tình huống này không nằm ở tiếng súng. Nó nằm ở việc một quốc gia nhỏ quyết định thay đổi cách phản ứng. Lào chọn đứng thẳng, không phải để gây chiến, mà để ngăn chiến tranh lan rộng hơn. Từ góc nhìn của bạn, nếu bạn sống ở Việt Nam, diễn biến này không hề xa lạ. Lào không chỉ là láng giềng. Lào là tuyến phòng thủ tự nhiên phía Tây. Nếu một lực lượng bên ngoài kiểm soát sâu lãnh thổ Lào, Tây Nguyên của Việt Nam sẽ chịu áp lực trực tiếp. Trong bối cảnh đó, Việt Nam không đứng ngoài. Các đơn vị tinh nhuệ của Quân đội Nhân dân Việt Nam bắt đầu tăng cường hoạt động gần biên giới. Không có tuyên bố ồn ào, không có hình ảnh phô trương trên truyền thông. Chủ yếu là tuần tra, diễn tập bắn đạn thật và tăng cường phối hợp. Thông điệp ở đây rất rõ. Việt Nam không muốn chiến tranh, nhưng Việt Nam sẽ không để an ninh sườn Tây bị đe dọa. Nếu cần, Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ Lào bằng kinh nghiệm, cố vấn và năng lực kỹ thuật. Một ví dụ cụ thể là tác chiến điện tử. Đây là lĩnh vực Việt Nam có kinh nghiệm thực tế. Trong điều kiện phù hợp, hệ thống liên lạc và radar của Campuchia có thể bị gây nhiễu, làm giảm khả năng chỉ huy và phối hợp. Hậu cần cũng là yếu tố quan trọng. Đạn dược, nhiên liệu, thuốc men có thể được đảm bảo nếu xung đột kéo dài. Người dân Việt Nam hiểu rõ cái giá của chiến tranh. Việt Nam cần hòa bình để phát triển. Nhưng hòa bình không có nghĩa là chấp nhận để đồng minh bị ép buộc. Khi một nước bị đẩy vào thế không còn lựa chọn, xung đột dễ xảy ra hơn. Về mặt quân sự, cán cân tại Attapeu không đơn giản như Campuchia từng nghĩ. Quân đội Lào hiện có pháo S-5 với độ chính xác cao nhờ định vị vệ tinh. Trong địa hình rừng núi, loại vũ khí này cho phép tấn công từ xa mà không cần tiếp cận trực diện. Ngược lại, nhiều xe tăng T-55 của Campuchia là khí tải cũ, khó cơ động trong rừng rậm và dễ bị phát hiện. Tinh thần cũng là yếu tố quan trọng. Quân Campuchia vừa trải qua thất bại ở biên giới Thái Lan. Việc bị nợ lương kéo dài ảnh hưởng trực tiếp đến kỷ luật và ý chí chiến đấu.
Ngược lại, Lào đang ở trạng thái phòng vệ với sự ủng hộ rõ ràng của người dân. Ở đây có một bài học rõ ràng về hòa bình. Khi một bên dùng sức ép để che giấu vấn đề nội bộ, nguy cơ xung đột tăng cao. Ngược lại, khi các quốc gia nhỏ liên kết để bảo vệ lẫn nhau, chiến tranh có thể bị ngăn chặn từ sớm. Hòa bình không đến từ việc ai mạnh hơn, mà từ việc các bên hiểu rõ giới hạn và trách nhiệm của mình. Khi căng thẳng dâng lên ở Attapur, một yếu tố khác bắt đầu tác động mạnh đến cục diện Thái Lan. Bangkok vừa kết thúc một đợt đối đầu căng thẳng với Campuchia ở biên giới phía Tây. Kết quả nghiêng rõ về phía Thái Lan. Campuchia buộc phải rút lui khỏi nhiều vị trí then chốt. Điều này khiến lực lượng Campuchia bị phân tán và tinh thần suy giảm. Từ góc nhìn thực tế, Thái Lan không cần thêm một cuộc chiến mới, nhưng họ có lợi ích rõ ràng khi Campuchia tự đẩy mình vào thế bất lợi. Khi Phnom Penh dồn lực sang hướng Lào, áp lực ở biên giới Thái Lan giảm xuống. Điều này cho phép Bangkok giữ thế chủ động mà không cần nổ súng. Thái Lan chọn cách can dự gián tiếp. Họ tăng cường giám sát biên giới bằng radar và chính xác. Các dữ liệu này rất cụ thể, vị trí tập kết quân, hướng di chuyển, mật độ phương tiện. Những thông tin đó được chia sẻ cho phía Lào. Điều này giúp Lào có khả năng chuẩn bị trước, thay vì phản ứng bị động. Hậu cần cũng là một yếu tố quan trọng. Thái Lan mở rộng cửa khẩu cho hàng hóa và nhiên liệu sang Lào. Đây không phải hành động ngẫu nhiên. Trong chiến tranh hiện đại, một đơn vị không thiếu súng đạn trước tiên, mà thiếu nhiên liệu và tiếp tế. Khi tuyến hậu cần được đảm bảo, sức bền chiến đấu tăng lên đáng kể. Với Campuchia, tình hình trở nên khó khăn hơn. Họ phải duy trì lực lượng ở hai hướng. Phía Tây là Thái Lan, phía Đông Bắc là Lào. Mỗi hướng đều đòi hỏi quân số, chỉ huy và hậu cần riêng. Trong khi đó, ngân sách quốc phòng không tăng, nợ lương binh sĩ vẫn tồn tại. Đây là bài toán không dễ dàng. Người dân Thái Lan nhìn tình hình với tâm lý vừa thận trọng vừa thực dụng. Họ không muốn xung đột lan rộng. Nhưng họ cũng hiểu rằng để Campuchia bị kiềm chế ở hai đầu sẽ giúp ổn định biên giới lâu dài. Không cần thêm thương vong, chỉ cần giữ thế cân bằng có lợi. Trong khi đó, Trung Quốc rơi vào thế khó xử. Campuchia là đối tác chiến lược, với cảng Rim có vị trí quan trọng. Lào cũng là đối tác then chốt, đặc biệt với tuyến đường sắt nối Trung Quốc xuống Đông Nam Á. Hai đồng minh đối đầu nhau không mang lại lợi ích cho Bắc Kinh. Nếu Trung Quốc công khai ủng hộ Campuchia, Lào có thể phản ứng bằng cách giảm hợp tác trong các dự án hạ tầng. Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến thương mại và logistics khu vực. Ngược lại, nếu Bắc Kinh nghiêng về Lào, Campuchia sẽ cảm thấy bị bỏ rơi, làm suy giảm ảnh hưởng chính trị. Vì vậy, Trung Quốc chọn con đường ngoại giao. Họ kêu gọi kiềm chế, nhấn mạnh đối thoại. Thông điệp này nghe có vẻ trung lập, nhưng mục tiêu rất rõ, giữ ổn định để bảo vệ lợi ích kinh tế. Đường sắt, cảng biển, chuỗi cung ứng quan trọng hơn danh dự chính trị của bất kỳ cá nhân nào. Người dân trong khu vực cảm nhận rõ áp lực này. Các dự án kinh tế lớn không thể vận hành trong môi trường xung đột kéo dài. Mỗi ngày căng thẳng tăng lên là mỗi ngày chi phí vận hành tăng, doanh nghiệp chậm hàng, giá cả biến động, đời sống người dân bị ảnh hưởng trực tiếp. Ở phía Bắc Lào, một động thái khác cho thấy cách Việt Nam tiếp cận vấn đề an ninh dài hạn. Tại tỉnh Phong Sa Ly, giáp với Vân Nam và Điện Biên, Việt Nam bắt đầu xây dựng một trường quân sự từ tháng 6 năm 2024. Dự kiến công trình hoàn thành vào năm 2027. Ngày 23 tháng 12, Đại sứ Việt Nam tại Lào, Nguyễn Minh Tâm, trực tiếp kiểm tra công trường. Ông nhấn mạnh đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng. Đơn vị thi công là công ty 705, một doanh nghiệp quân đội Việt Nam. Họ phải vượt địa hình hiểm trở, đường xá khó khăn, nhưng tiến độ vẫn được duy trì. Trường quân sự này không phải căn cứ chiến đấu. Nó là nơi đào tạo sĩ quan Lào theo chương trình và mô hình của Việt Nam. Điều này có ý nghĩa rất thực tế. Khi sĩ quan được đào tạo trung hệ tư duy, khả năng phối hợp trong tình huống khẩn cấp sẽ cao hơn. Ngôn ngữ chỉ huy, cách tổ chức và phản xạ chiến thuật trở nên đồng bộ. Về lâu dài, đây là một hình thức tăng cường an ninh mà không cần phô trương sức mạnh. Thế giới nhìn vào sẽ thấy hợp tác giáo dục. Lào nhận được đào tạo và hỗ trợ. Việt Nam xây dựng ảnh hưởng bền vững. Khi cần, cơ sở này có thể trở thành điểm hậu cần hoặc trung tâm phối hợp mà không vi phạm các cam kết quốc tế. So sánh các cách tiếp cận, bạn sẽ thấy sự khác biệt rõ. Thái Lan dùng sức ép và vị thế quân sự. Trung Quốc dùng kinh tế và ngoại giao. Việt Nam dùng con người và đào tạo. Mỗi cách đều có mục tiêu riêng, nhưng cách của Việt Nam tập trung vào phòng ngừa xung đột lâu dài. Quay lại với Campuchia, tình thế của họ ngày càng khó. Nếu tiếp tục leo thang với Lào, họ phải đối mặt với nguy cơ bị cô lập về quân sự. Nếu rút lui, uy tín chính trị trong nước sẽ bị tổn hại thêm. Đây là vòng lặp nguy hiểm mà nhiều chính quyền từng mắc phải. Người dân Campuchia là bên chịu rủi ro lớn nhất. Phần lớn binh sĩ đến từ các vùng nông thôn. Họ nhập ngũ vì sinh kế, không phải vì tham vọng địa chính trị. Khi chiến sự nổ ra, chính họ là người ra tuyến đầu. Gia đình họ ở lại với nỗi lo mất người thân và mất nguồn thu. Ở phía bên kia biên giới, người dân Lào cũng không mong chiến tranh. Họ muốn bảo vệ đất đai, ruộng nương và cuộc sống yên ổn.
Quyết tâm của họ không xuất phát từ thù hận, mà từ trải nghiệm bị lấn ép trong quá khứ. Họ hiểu rằng nếu không đặt ra giới hạn rõ ràng, hòa bình sẽ luôn mong manh. Từ góc nhìn rộng hơn, đây là bài học về hòa bình khu vực. Hòa bình không phải là trạng thái tự nhiên. Nó cần được duy trì bằng đối thoại, bằng tôn trọng chủ quyền và bằng việc không dùng xung đột để che giấu thất bại nội bộ. Khi một bên chọn leo thang để giữ thể diện, họ đẩy cả khu vực vào rủi ro. Nếu bạn quan sát kỹ, bạn sẽ thấy rằng không quốc gia nào thực sự muốn chiến tranh toàn diện. Thái Lan muốn ổn định, Việt Nam muốn bảo vệ biên giới, Trung Quốc muốn bảo vệ kinh tế, Lào muốn tự vệ. Chỉ cần một bên dừng lại đúng lúc, căng thẳng có thể hạ nhiệt. Giá trị của hòa bình nằm ở chỗ đó. Nó không phải khẩu hiệu, nó là kết quả của những quyết định tỉnh táo, đặt lợi ích người dân lên trên tham vọng cá nhân. Khi các quốc gia hiểu rằng chiến tranh luôn khiến người nghèo trả giá trước tiên, họ có thêm lý do để chọn kiềm chế. Khi các bên dần lộ rõ vị thế, câu hỏi lớn nhất không còn là ai mạnh hơn, mà là ai kiểm soát được rủi ro. Xung đột ở biên giới không bùng nổ ngay lập tức vì tất cả đều hiểu chi phí phải trả. Nhưng nguy cơ luôn tồn tại khi những quyết định sai lầm tiếp tục chồng lên nhau. Với Campuchia, vấn đề cốt lõi nằm ở nội bộ. Một quân đội bị nợ lương nhiều tháng sẽ không duy trì kỷ luật lâu dài. Khi thu nhập không ổn định, binh sĩ tìm cách xoay sở cá nhân. Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng sẵn sàng chiến đấu. Trong nhiều cuộc xung đột trên thế giới, yếu tố này thường là nguyên nhân khiến lực lượng đông nhưng nhanh chóng tan rã. Ngoài ra, hệ thống chỉ huy của Campuchia đang chịu áp lực chính trị. Khi lãnh đạo dân sự muốn chứng minh sức mạnh, các tướng lĩnh buộc phải đưa ra kế hoạch mang tính phô trương hơn là hiệu quả. Điều này dẫn đến quyết định triển khai quân ở địa hình bất lợi. Astapur là khu vực rừng núi, đường hẹp, tầm quan sát hạn chế. Xe tăng hạng nặng khó cơ động. Nếu bị phục kích hoặc pháo kích từ xa, khả năng thiệt hại rất cao. Ở phía Lào, cách tiếp cận khác hẳn. Họ không tìm kiếm thắng lợi nhanh, họ tập trung vào phòng thủ chiều sâu. Điều này có nghĩa là không dồn toàn bộ lực lượng ra tuyến đầu, mà phân tán theo các cụm nhỏ, có thể hỗ trợ lẫn nhau. Khi cần, pháo phản lực tầm xa sẽ đánh vào khu vực tập kết của đối phương, thay vì giao tranh trực diện. Chiến thuật này phù hợp với nguồn lực của Lào. Nó giảm tổn thất nhân mạng, nó cũng kéo dài thời gian, khiến đối phương tiêu hao nhiều hơn về hậu cần và tinh thần. Trong chiến tranh hiện đại, kéo dài thời gian đôi khi là cách hiệu quả nhất để buộc đối phương chùn bước. Việt Nam theo dõi sát diễn biến này. Kinh nghiệm từ quá khứ cho thấy, khi xung đột biên giới kéo dài, các yếu tố ngoài dự kiến rất dễ xuất hiện. Buôn lậu vũ khí tăng, dòng người di cư không kiểm soát, các nhóm tội phạm lợi dụng khoảng trống an ninh. Tất cả đều ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống dân thường. Vì vậy, Việt Nam ưu tiên ngăn chặn xung đột ngay từ giai đoạn đầu. Các hoạt động tuần tra chung, trao đổi thông tin và huấn luyện phối hợp giúp giảm nguy cơ hiểu lầm. Khi các bên hiểu rõ khả năng và giới hạn của nhau, quyết định liều lĩnh sẽ ít xảy ra hơn. Một yếu tố quan trọng khác là truyền thông. Ở Campuchia, thông tin về tình hình biên giới được kiểm soát chặt. Điều này tạo ra khoảng cách giữa thực tế và nhận thức của người dân. Khi kỳ vọng bị đẩy lên cao mà kết quả không tương xứng, phản ứng xã hội có thể rất mạnh. Ngược lại, ở Lào và Việt Nam, thông tin được truyền tải theo hướng trấn an, không tô vẽ chiến thắng, không kích động tâm lý thù địch. Điều này giúp người dân hiểu rằng mục tiêu là bảo vệ, không phải tấn công. Sự minh bạch tương đối giúp giảm áp lực buộc lãnh đạo phải hành động cứng rắn hơn mức cần thiết. Từ góc nhìn của bạn, nếu bạn quan tâm đến hòa bình, đây là điểm mấu chốt. Chiến tranh thường bắt đầu không phải vì lợi ích quốc gia, mà vì áp lực tâm lý và chính trị. Khi lãnh đạo sợ mất uy tín, họ dễ chọn giải pháp nhanh, dù rủi ro cao. Cách duy nhất để phá vỡ vòng lặp này là đặt lợi ích người dân lên trước. Thực tế cho thấy, mỗi ngày không có nổ súng là mỗi ngày có cơ hội đối thoại. Các kênh ngoại giao kín giữa Lào và Campuchia vẫn tồn tại. Các bên trung gian trong khu vực cũng âm thầm thúc đẩy kiềm chế. Những cuộc gặp này không lên báo, nhưng chúng có tác dụng thực tế. Ở cấp độ người dân, nhu cầu rất rõ ràng. Nông dân cần mùa vụ ổn định, doanh nghiệp cần đường vận chuyển thông suốt, học sinh cần trường học an toàn. Mỗi quả đạn bắn ra đều làm gián đoạn những nhu cầu đó. Không có bên nào thực sự thắng nếu xung đột leo thang. Một bài học giáo dục quan trọng ở đây là cách nhìn về sức mạnh. Sức mạnh không chỉ nằm ở số lượng quân hay vũ khí. Nó nằm ở khả năng kiềm chế khi cần. Một quốc gia biết dừng lại, đúng lúc thường bảo vệ được lợi ích lâu dài hơn quốc gia luôn muốn chứng minh mình mạnh. Lao thể hiện điều này bằng cách chuẩn bị kỹ lưỡng nhưng không khiêu khích. Việt Nam thể hiện bằng việc hỗ trợ kín đáo, không tạo cớ cho leo thang. Thái Lan thể hiện bằng cách giữ thế răn đe nhưng tránh đối đầu trực tiếp. Trung Quốc thể hiện bằng việc ưu tiên ổn định kinh tế. Mỗi cách khác nhau nhưng cùng hướng đến tránh chiến tranh lớn. Campuchia đang đứng trước ngã rẽ. Nếu tiếp tục gây sức ép, họ có thể bị cô lập hơn nữa. Nếu chọn lùi lại và giải quyết vấn đề nội bộ, họ có cơ hội khôi phục lòng tin của quân đội và người dân. Lựa chọn này không dễ, nhưng nó quyết định tương lai ổn định của đất nước. Đối với bạn, người theo dõi câu chuyện này, điều quan trọng là hiểu rằng hòa bình không phải điều trừu tượng. Nó gắn trực tiếp với đời sống hàng ngày. Mỗi quyết định chính trị đều có hệ quả cụ thể.
Khi các bên chọn đối thoại thay vì đối đầu, người dân được hưởng lợi đầu tiên. Trong khu vực Đông Nam Á, lịch sử cho thấy hợp tác luôn mang lại kết quả tốt hơn xung đột. Các quốc gia từng trải qua chiến tranh hiểu rõ cái giá phải trả. Chính ký ức, đó là lý do khiến nhiều bên cố gắng kiềm chế, dù áp lực rất lớn. Khi nhìn toàn bộ cục diện, bạn sẽ thấy điểm chung của các bên không phải là mong muốn thắng trận, mà là mong muốn tránh thua thiệt dài hạn. Chiến tranh hiện đại hiếm khi mang lại lợi ích bền vững. Nó để lại nợ nần, mất mát con người và những vết rạn trong quan hệ khu vực mà phải mất nhiều năm mới hàn gắn được. Với Campuchia, con đường thoát khỏi bế tắc không nằm ở việc mở thêm mặt trận. Nó nằm ở việc xử lý các vấn đề rất cụ thể trong nước. Trả lương đầy đủ cho binh sĩ là bước đầu tiên. Khi thu nhập ổn định, kỷ luật được khôi phục, tiếp theo là rà soát lại năng lực chỉ huy. Những quyết định triển khai phải dựa trên địa hình, hậu cần và khả năng thực tế, không dựa trên nhu cầu thể diện chính trị. Kinh nghiệm từ nhiều quốc gia cho thấy, cải tổ quân đội trong thời bình hiệu quả hơn rất nhiều so với cải tổ trong chiến tranh. Khi không chịu áp lực đạn bom, lãnh đạo có thời gian lắng nghe, điều chỉnh và xây dựng lại niềm tin. Đây là nền tảng để tránh các quyết định liều lĩnh sau này. Về phía Lào, bài toán lớn là giữ được sự tỉnh táo sau khi thể hiện quyết tâm. Phòng thủ hiệu quả không đồng nghĩa với leo thang. Khi đã thiết lập răn đe đủ mạnh, điều quan trọng là duy trì kênh đối thoại. Mỗi cuộc tiếp xúc ngoại giao, dù nhỏ, đều giúp giảm nguy cơ hiểu lầm. Mỗi thỏa thuận tạm thời về kiểm soát biên giới đều giúp người dân yên tâm sản xuất. Việt Nam tiếp tục đóng vai trò ổn định bằng các biện pháp ít gây chú ý. Huấn luyện, chia sẻ kinh nghiệm và phối hợp an ninh là những việc làm có tác động lâu dài. Khi sĩ quan Lào được đào tạo bài bản, họ có khả năng đánh giá tình huống tốt hơn và tránh phản ứng quá mức. Điều này trực tiếp giảm nguy cơ xung đột lan rộng. Thái Lan giữ thế, cân bằng bằng cách duy trì áp lực vừa đủ. Họ không để Campuchia rảnh tay, nhưng cũng không đẩy tình hình vượt tầm kiểm soát. Đây là cách tiếp cận dựa trên lợi ích thực tế, ổn định biên giới, giúp thương mại và du lịch không bị gián đoạn. Người dân Thái Lan hưởng lợi từ sự ổn định đó. Trung Quốc, dù không xuất hiện nhiều trên truyền thông, vẫn là yếu tố nền. Khi lợi ích kinh tế bị đe dọa, họ có động lực mạnh để thúc đẩy kiềm chế. Các dự án hạ tầng lớn chỉ phát huy hiệu quả trong môi trường hòa bình. Điều này khiến Bắc Kinh ưu tiên ổn định hơn bất kỳ sự phô trương chính trị nào. Nếu bạn quan sát kỹ, bạn sẽ thấy hòa bình trong trường hợp này không đến từ một hiệp ước lớn. Nó đến từ hàng loạt quyết định nhỏ nhưng đúng lúc, không đưa thêm quân vào điểm nóng, không sử dụng ngôn từ kích động, không tạo áp lực dư luận khiến lãnh đạo buộc phải cứng rắn hơn. Ở cấp độ cá nhân, người dân ở cả ba nước đều có mong muốn giống nhau. Họ muốn con cái đến trường an toàn. Họ muốn mùa màng không bị gián đoạn. Họ muốn đường biên yên tĩnh để buôn bán và đi lại. Những mong muốn này rất cụ thể và dễ hiểu. Chúng là lý do sâu xa khiến chiến tranh luôn bị phản đối khi kéo dài. Giáo dục về hòa bình cần bắt đầu từ việc hiểu rõ hậu quả thực tế của xung đột. Mỗi cuộc giao tranh không chỉ tiêu tốn ngân sách quốc phòng, nó còn làm chậm phát triển kinh tế, làm tăng giá hàng hóa và làm mất cơ hội việc làm. Những chi phí này cuối cùng đều do người dân gánh chịu. Một bài học quan trọng khác là vai trò của kiềm chế. Kiềm chế không phải là yếu đuối, kiềm chế là khả năng nhìn xa hơn một bước. Khi một quốc gia kiềm chế đúng lúc, họ bảo vệ được lợi ích lâu dài và tránh bị cuốn vào vòng xoáy bạo lực. Trong lịch sử khu vực, nhiều xung đột có thể tránh được nếu các bên chấp nhận lùi một bước. Lùi để đối thoại, lùi để điều chỉnh, lùi để bảo vệ sinh mạng con người. Những bài học này không nằm trong sách vở trừu tượng. Chúng được rút ra từ trải nghiệm đau đớn của nhiều thế hệ. Ở hiện tại, tình hình vẫn mong manh, nhưng mong manh không có nghĩa là vô vọng. Mỗi ngày không có tiếng súng là một ngày cơ hội được giữ lại. Mỗi cuộc trao đổi ngoại giao là một viên gạch xây nền hòa bình. Mỗi quyết định ưu tiên người dân là một bước tránh xa chiến tranh. Với bạn, người theo dõi và suy nghĩ về câu chuyện này, điều quan trọng là giữ cái nhìn tỉnh táo. Đừng để cảm xúc nhất thời che lấp thực tế. Hòa bình không đến từ sự cổ vũ cho đối đầu. Nó đến từ sự hiểu biết, kiên nhẫn và tôn trọng lẫn nhau. Khi các quốc gia trong khu vực hiểu rằng an ninh của mình gắn chặt với an ninh của láng giềng, họ có thêm động lực để hợp tác. Không ai an toàn nếu xung đột lan rộng, không ai thịnh vượng nếu biên giới bất ổn. Kết cục tốt nhất cho tình hình hiện nay không phải là một bên thắng trận. Kết cục tốt nhất là không có trận nào xảy ra. Khi súng không nổ, người dân tiếp tục cuộc sống thường ngày. Khi đối thoại được duy trì, các vấn đề có cơ hội được giải quyết bằng lý trí. Đó là giá trị cốt lõi của hòa bình. Không ồn ào, không phô trương, nhưng bền vững và có lợi cho tất cả.